Quê hương là chùm khế ngọt, cho con trèo hái mỗi ngày. Quê hương là đường đi học, con về dập bướm vàng bay. Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube nhỏ bé của tôi. Nhưng đây lại là một video khác nói về vấn đề to lớn của thực phẩm Việt Nam. Để diễn tả một ai đó đang có tâm trạng phấn chấn, vui vẻ, lạc quan, chúng ta có câu tươi như hoa. Nhưng theo tôi, chúng ta có thể sửa một chút thành tươi như hoa quả ngâm hóa chất. Đúng vậy, không chỉ có con người mà có thể trang điểm để trở nên lộng lẫy hơn, mà kể cả hoa quả cũng có thể khoác lên mình lớp trang điểm của riêng chúng. Tôi đang nói về việc dùng hóa chất để ngâm tẩm trái cây, giúp chúng lâu hỏng và tươi lâu hơn. Các loại hóa chất có trên thị trường có nguồn gốc từ thuốc diệt cỏ, thuốc tăng trưởng thực vật hay là sự kết hợp của cả hai. Thuốc tăng trưởng thực vật giúp quả mau chín hơn, nhưng khoan, không phải thuốc diệt cỏ có tác dụng diệt trừ à? Sao nó có thể giúp ích trong việc phù phép hoa quả? Để trả lời câu hỏi này, chúng ta phải hiểu bản chất của chất diệt cỏ hay thuốc bảo vệ thực vật. Chúng là một phương pháp kiểm soát thực vật bằng hóa chất. Chúng có thể được dùng trực tiếp lên cây hay lên đất trồng vào bất cứ khoảng thời gian nào của mùa vụ tùy theo mục đích và loại chất. Để sử dụng chúng một cách hiệu quả, người dùng cần nắm rõ những khái niệm sau: hiệu quả nhắm đến, tính chọn lọc, thời gian áp dụng, phương pháp áp dụng và độ tàn dư sau khi sử dụng. Tuy nhiên, thứ mà người dùng thuốc cần nắm rõ nhất là cơ chế hoạt động của mỗi loại thuốc. Trên đây là một số loại cơ chế hoạt động của thuốc bảo vệ thực vật. Cơ chế mà chúng ta sẽ đề cập đến trong video này là cơ chế kiểm soát tăng trưởng. Cơ chế này phần lớn sẽ liên quan đến ethylene hay ethylene trong tiếng Việt, một hormone tăng trưởng của thực vật với công thức phân tử C2H4. Đây là chất đóng vai trò quan trọng trong việc trái chín. Khi nồng độ ethylene trong trái cây tăng cao, trái sẽ bắt đầu chín. Như mọi người có thể thấy, bên trái là trái cây có lượng ethylene thấp, bên phải là trái cây có lượng ethylene cao. Ethylene cũng đóng vai trò quan trọng trong việc đổi màu, mùi thơm và độ nẫu của trái cây. Hãy nhớ điều này vì các hóa chất chúng ta nhắc đến sẽ ảnh hưởng đến tất cả các yếu tố này. Tiếp theo, chúng ta sẽ đi vào vấn đề chính. Câu trả lời cho câu hỏi được nêu ở đầu là thuốc bảo vệ thực vật được sử dụng ở liều lượng nhỏ có thể thúc đẩy sự phát triển của cây và trái. Nhưng không phải tất cả các loại thuốc diệt cỏ đều có thể làm được điều này. Khái niệm này được gọi là homeostasis trong tiếng Anh, dùng để chỉ các chất có lợi ở liều thấp nhưng lại cực độc ở liều cao. Các bạn có thể xem biểu đồ này. Ở trục tung chúng ta có tác hại và trục hoành chúng ta có liều lượng. Mũi tên xanh đi xuống là liều lượng thấp có lợi, mũi tên đỏ đi lên là liều lượng cao có hại. Gạch đất là vùng trung lập. Liều quá nhỏ sẽ không có tác dụng cho đến khi chúng ta tăng lên một lượng nhất định, thế nên phần đầu tiên của biểu đồ mới có dạng chữ U. Nhưng vượt quá ranh giới thì chỉ có tăng, tức là liều càng cao thì càng độc. Lấy vaccine là một ví dụ. Vaccine là những tế bào virus đã bị suy yếu, được tiêm vào cơ thể để hệ miễn dịch của cơ thể có thể ghi nhớ và loại bỏ chúng. Dù là bị suy yếu, nhưng chúng vẫn có thể gây hại, thế nên chúng ta mới có tác dụng phụ sau khi dùng vaccine. Liều lượng vaccine phải được tính toán rất kỹ lưỡng, nếu không vaccine sẽ biến thành thuốc ngủ ngàn thu. Quay trở lại vấn đề. Có rất nhiều chất mà thực vật tạo ra để kiểm soát sự phát triển của chúng. Một trong số đó là auxin, một hormone thực vật đóng vai trò rất quan trọng trong sự phát triển và quá trình sinh trưởng của cây, và chất diệt cỏ có cơ chế này được gọi là chất thuộc nhóm auxin nhân tạo. Một ví dụ phổ biến là chất diệt cỏ 2,4D, thành phần của một thứ còn nổi tiếng hơn, vũ khí hóa học chất độc màu da cam. 2,4D là một loại thuốc diệt cỏ chủ yếu để diệt cỏ lá rộng và nhiều loại cỏ khác nhưng không phải tất cả, bằng cách gây ra sự tăng trưởng quá mức của tế bào. Sự tăng trưởng quá mức trong tiếng Anh có tên là senescence, chỉ sự phát triển về kích thước của tế bào mà ở đó sự phân chia tế bào dừng lại. Sơ qua một chút thì cơ thể chúng ta phát triển thông qua việc hàng tỷ tế bào phân chia và chết đi mỗi ngày. Nhưng với senescence, tế bào sẽ ngừng phân chia, nhưng chúng cần phải phát triển với kích cỡ để ngăn chặn ung thư. Nhưng senescence cũng là một con dao hai lưỡi khi nó có thể đi ngược lại, tức là gây ra ung thư. Quay lại với 2,4D. Hãy nhớ lại khái niệm ít thì tốt và nhiều thì hại mà nãy tôi nhắc đến. Ở nồng độ thấp, chất auxin nhân tạo 2,4D sẽ làm chậm lại quá trình tăng trưởng của quả, dẫn đến việc chúng lâu chín hơn và từ đó tươi lâu hơn. Điều này xảy ra bởi vì ở nồng độ thấp, auxin có thể chặn trái cây khỏi việc tiết ra ethylene. Nhưng ở nồng độ cao, auxin sẽ kích thích trái cây sản sinh ra nhiều ethylene. Các bạn có thể thấy vì sao senescence là con dao hai lưỡi, vì chính auxin cũng là một con dao hai lưỡi. Con người hiểu hết những điều này, nhưng ai lại đi dùng thuốc diệt cỏ để nuôi dưỡng đúng không? Nghe hơi phản khoa học. Vì vậy nên chúng ta đã chế hẳn ra thuốc tăng trưởng thực vật để phục vụ riêng cho mục đích này. Phương pháp này được gọi là chín trái nhân tạo.
Đúng là cuộc sống thời nay, khi công nghệ chỉnh sửa ảnh cho ta nhiều cú lừa thì công nghệ thực phẩm cũng không kém phần. Những hóa chất này thực ra không bị cấm nhưng chúng được quản lý rất chặt. Tuy nhiên, do cung vượt cầu, do ham lợi nhuận, con người đã lạm dụng chúng. Một ví dụ là ethanol, một chất kiểm soát tăng trưởng thực vật mà khi dùng, trái cây sẽ tiết ra nhiều ethylene hơn, đẩy nhanh quá trình chín trái, và senescence. Các bạn đang tự hỏi những chất này có tác hại gì với cơ thể? Hóa chất đảm bảo chất lượng và được sử dụng với liều lượng đúng thì hoàn toàn không gây hại cho cơ thể. Việc gây hại chính là việc lạm dụng hóa chất, cộng với việc pha trộn nhiều loại hóa chất với nhau sẽ khiến tác hại khôn lường, nhất là với những người mẫn cảm. Mặc dù không có tác hại kinh khủng như chất độc màu da cam, 2,4D vẫn có thể gây hại nếu không được sử dụng đúng cách. Chưa có bằng chứng nào về việc 2,4D có thể gây ung thư vì nó thường được trộn lẫn với các hóa chất khác. Thông thường, 2,4D sẽ không tích tụ trong cơ thể mà sẽ được đào thải sau 4 ngày tiêu thụ. Cũng giống như 2,4D, ethanol chỉ thực sự gây hại khi phun vì nó cũng có thể làm ngứa da, bỏng mắt hoặc khi bị lạm dụng quá mức. Mặc dù nghe có vẻ vô hại, nhưng tôi đã nhấn mạnh việc dùng bừa bãi, không kiểm soát của các hóa chất lậu là việc hết sức nguy hiểm. Bản thân tôi cũng là một người thích ăn trái cây, và thử hỏi có ai không khóc khi thấy một quả đu đủ nhìn rất tươi ngon để rồi khi ăn không thấy có vị gì hết. Đó chính là tác dụng của thuốc. Thị giác có thể bị đánh lừa nhưng mặc dù không sở hữu vị giác và khứu giác của vua đầu bếp, tôi vẫn có thể cảm nhận được có gì đó sai sai. Một chút suy ngẫm. Liệu chúng ta còn dám trèo hái khế mỗi ngày nếu chúng ta biết về tình trạng này? Mở rộng ra, chính sản phẩm của quê hương chúng ta lại không được đánh giá cao chỉ vì những đồng lợi nhuận bất chính. Đây là những nguồn mà tôi đã dùng cho bài thuyết trình này. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Hãy đăng ký và chia sẻ để đón chờ những video tiếp theo. Cảm ơn và hẹn gặp lại.